thu nhiếp Mahakassapa. Ngày hôm sau, Đức Phật lặng lẽ ôm bác ra đi, không nói là đi đâu, không thông báo với ai. Hành trạng của Đức Toàn Giác bao giờ cũng có nhân có duyên, chẳng ai thắc mắc. Hóa ra Đức Phật sau khi trì bình khất thực, Ngài đã đi bộ hơn nửa do tuần, tìm đến một ngôi làng ở ngoại ô, ngồi độ thực dưới gốc cây Bahuputtaka ven đường, chờ đợi một nhân duyên để thu nhận thêm một đại đệ tử, tôn giả Mahakassapa. Cách chỗ ngồi của Đức Phật không bao xa, bên kia con sông nhỏ có ngôi làng Mahatitha trù phú, có gia đình Bà La Môn Kapila cự phú. Người ta đồn rằng tài sản kho tiền vàng, kho châu báu của ông còn nhiều hơn ông vua một tiểu quốc. Ông Bà La Môn Kapila chỉ có một cậu con trai duy nhất. Tương truyền lúc lâm bồn, bà mẹ ngồi dưới gốc cây đại thụ Pipali nên lấy tên cây đặt tên cho con Pipali. Ngoài ra còn có những tên thường gọi khác nữa là Mahakassapa. Cũng như nhiều nhân cách vĩ đại khác, Pipali có nhiều quý tướng vẻ đẹp của bậc đại nhân, có sự thông minh, nết hạnh và những phẩm chất cá tính ưu việt. Đến tuổi thanh niên thì kiến thức sở học của chàng cũng tương tự Sariputta và Moggallana vậy, nghĩa là đầy đủ bản lãnh của trí thức Bà La Môn thời đại, có thể làm trưởng giáo, quan đại thần hoặc tham mưu triều chánh, đấy là ước vọng của gia đình. Pipali có đời sống nội tâm trầm lặng, đặc biệt là không thích ca vũ nhạc, rượu men, rượu nấu, và luôn tìm cách xa lánh ca nhi mỹ nữ. Khi cha mẹ bắt lập gia đình thì chàng từ chối, hoảng sợ như địa phải vôi. Mặc dầu cương quyết cự tuyệt, nhưng thấy khó lay chuyển được ý định của hai thân. Pipali bèn ra một mưu kế. Chàng thuê một nhà điêu khắc nổi danh tạc tượng một mỹ nhân bằng vàng bằng người thật, rồi nói rằng nếu quả thật trên thế gian có người đẹp như thế này, y hệt như thế này, thì mới xứng đáng kết hôn với con. Tưởng cha mẹ nản chí, ai ngờ ông bà cho làm một chiếc kiệu lớn như một ngôi đình nhỏ, đặt tượng mỹ nhân lên trên, kèm rèm che 6 phụ, có 4 bánh xe, rồi thuê người di chuyển từ làng này sang làng khác. Bên cạnh luôn có mặt 4 thầy Bà La Môn học thức trọng tuổi, có tướng mạo đẹp đẽ, tiên phong đạo cốt. Cứ hễ dừng xe ở một nơi phải lẽ, có thị trấn, xóm làng thạnh mậu, có gạo trắng nước trong, hoặc có kỳ hoa dị thảo thấm tươi, thì các thầy Bà La Môn lại rao truyền: nữ thần đây, nữ thần giáng hạ trần gian đây, các tiểu thư khuê các công nương diễm kiều hãy đến chiêm ngưỡng. Chỉ cần kính thành hoa hương lễ phẩm thì sẽ đạt được những ước mơ như sở nguyện. Thế rồi rèm sáo được vén lên, tượng nữ thần bằng vàng với dung mạo tuyệt mỹ chói lọi, 1 đồn 2, 2 đồn 4, 4 đồn 8, như một đám hội của gia nhân khắp các nơi đổ đến. 4 vị Bà La Môn trấn 4 góc, chăm tìm kiếm cô gái đẹp giống y tượng nữ thần. Trong số mỹ nữ gia nhân đến chiêm bái, lạ lùng làm sao, kỳ dị làm sao, có cô gái đẹp giống y như vậy thật. Nàng tên là Padakapilani, 16 tuổi, con gái của Bà La Môn triệu phú Kosiya ở thị trấn Sagala, vùng Madda. Thật ra Padakapilani không muốn đi xem, nhưng bạn bè bảo là tượng nữ thần được đúc từ nàng mà ra vậy, nên sinh ra tò mò. Khi 4 thầy Bà La Môn nhìn thấy Padakapilani, họ cũng kinh ngạc sững sờ. Sao Thượng Đế sắp xếp chi những tao ngộ quá diệu kỳ. Pipali không biết từ chối đâu được nữa. Cuộc hôn nhân hai bên sớm tiến hành. Chàng và nàng chung sống với nhau, chẳng ai hạnh phúc cả. Đêm động phòng hoa chúc, chàng một góc, nàng một góc, chẳng ai nói chuyện với ai câu nào. Các đêm sau cũng thế. Pipali quan sát,
thì dường như Padakapilani còn ủ ê sầu não hơn chàng. Ngạc nhiên chàng hỏi: tại sao nàng có vẻ cáu giận ta như thế? Ta có làm gì đâu? Padakapilani ôn nhu mềm mỏng trả lời: thiếp thành thật xin lỗi chàng. Thật ra thiếp không có gì phải giận chàng cả. Thiếp giận là giận cho cái nghiệp duyên trớ trêu của mình. Từ khi lớn lên mang thân nữ giới, thiếp không thích đời sống ngũ dục, lại càng không thích lập gia đình. Chí nguyện của thiếp là sống đời xuất gia phạm hạnh. Thế mà nói thế xong, Padakapilani gục khóc nức nở. Hóa ra cả hai cùng một nguyện ước. Pipali sung sướng quá. Rồi chàng tâm sự cho nàng nghe. Cuối cùng hai người cam kết thỏa thuận sẽ sống với nhau như bạn. Thời gian trôi qua, hai vợ chồng thay nhau chăm lo mọi việc trong ngoài vì cha mẹ đã già yếu. Thì giờ rỗi rảnh khá nhiều, họ nghiên cứu thêm triết đạo học, thực hành yoga, thảo luận với nhau về những điểm khúc mắc. Về các tư tưởng tôn giáo, họ sống với nhau như bát nước đầy, trong sạch như vỏ ốc. Vậy là sau 12 năm thủ túc cha mẹ qua đời, Pipali bàn với Padakapilani kế hoạch hành động. Trước khi xuất gia, nên bố thí tất cả châu báu, của cải, tài sản. Chàng sẽ tha phương tầm đạo, sẽ học hỏi tất cả mọi giáo chủ, mọi chân sư ở trên đời. Còn nàng nên tạm thời đến xuất gia với ni chúng ni kiền tử. Bao giờ tìm ra đạo lộ bất tử sẽ báo cho nàng sau. Suốt 3 tháng trời mới bố thí hết, xả ly hết của cải tích góp nhiều đời. Chàng và nàng nhẹ hẳn, phơi phới. Chàng chuẩn bị đầy đủ 8 món vật dụng của một du sĩ hành cước: ba y, bát, dây thắt lưng, dao cạo tóc, ống kim chỉ và đồ lọc nước. Nàng cũng chuẩn bị như vậy. Lựa một ngày đẹp trời, nàng cắt bỏ mái tóc thanh xuân. Chàng sạch sẽ râu tóc, tam y nhất bát lên đường. Đến đầu làng, hai người chia tay, rẽ sang hai hướng. Nàng về Nam tìm đến giáo phái ni kiền tử. Chàng lên phía Bắc lang thang nhiều quốc độ. Năm ấy chàng đã 32 tuổi. Chính cái ngày mà hai người ra đi thì Đức Phật đang ngồi dưới cội Potiruka. Vậy là chỉ hơn 1 năm mòn mỏi, không tìm ra chân sư, không tìm ra giải đáp tối hậu. Pipali lần hướng về quê nhà thì hay tin một vị chánh đẳng giác ra đời, đang khai đàn lập giáo ở khu rừng tre do vua Seniya Bimbisara cúng dường. Hiện tại kinh đô này đang như lên cơn sốt của một giáo phái không có thần linh, nói rằng mỗi người và là ngọn đèn cho mình, có thể giác ngộ, giải thoát cho chính mình mà không cần quy lực của Thượng Đế nào cả. Mấy ngàn sa môn của tôn giáo mới ở ngoài truyền thống ấy như những đám mây vàng, nhẹ nhàng thanh thoát, tràn ngập khắp mọi nơi, khắp mọi không gian địa lý và tâm linh. Pipali tức Mahakassapa nghe rúng động từng chân tơ kẻ tóc. Tinh đồng ấy rất hợp với tư duy của chàng, rất quen thuộc với những hình ảnh trong giấc mơ thánh thiện của chàng. Đứng lặng bên ngôi nhà cũ, nhắm mắt, định tĩnh chiêu niệm ân đức của hai đấng sanh thành. Rồi Mahakassapa quay gót theo thuyền vượt qua con sông nhỏ với ý nghĩ là sẽ đến Trúc Lâm. Nhưng mới đi một đổi đường thì gặp Đức Thế Tôn. Tuy chưa có duyên gặp Đức Thế Tôn, nhưng Mahakassapa thấy một sa môn phi phàm với 32 quý tướng và 80 vẻ đẹp đang ngồi tịnh tại dưới cội cây Bahuputtaka, dung sắc chói ngời, hào quang sáng rỡ, thì chàng biết đấy là Ngài chứ không còn ai khác nữa. Với thái độ thành kính rất tự nhiên, Mahakassapa quỳ mọp xuống đảnh lễ rồi nói rằng: Bạch Đức Thế Tôn là đạo sư của con là đệ tử của Ngài. Sathe mi bante sawako hamasmi. Này Mahakassapa, hãy ngồi xuống đây, rồi Như Lai sẽ trao tặng ông một gia tài pháp bảo.
Mahakassapa thấy Đức Thế Tôn ngồi trên đám cỏ bằng, bèn lấy y ngoại xếp làm 4, rồi thỉnh ngài an tọa, sau đó mới cung thỉnh quỳ hầu một bên. Đức Phật giáo giới: Này Mahakassapa, ông ở trong gia đình giàu sang tột bậc, lại được thọ sinh từ dòng tộc Bà La Môn cao quý, nên dễ ngã mạn về thọ sinh, ngã mạn về dòng tộc. Trong giáo hội của Như Lai, cả 4 giai cấp đều bình đẳng, như các con sông đều tan hòa trong biển nước của đại dương. Ở đây sự kính trọng không tùy thuộc giai cấp, mà tùy thuộc vào hạ lạp. Sau này giáo hội sẽ có những vị đại đức, những vị trung đức, những vị sơ đức. Phải hiểu biết như vậy để đối xử cho phải lẽ. Này Mahakassapa, ông đã có được một sở học và kiến thức uyên bác từ thuở thanh niên, nên dễ sanh ra ngã mạn về tri kiến. Vậy ông phải biết chăm chú lắng nghe giáo pháp, ghi nhớ giáo pháp, thực hành giáo pháp và kính trọng giáo pháp, mới mong thành tựu những lợi lạc tối thượng. Này Mahakassapa, ông có những quý tướng và vẻ đẹp của bậc đại nhân, nên dễ sinh ra luyến ái sắc thân, tự hào về sắc thân, ngã mạn về sắc thân. Vậy ông nên tu tập đề mục niệm thân, nhất là phải thấy cho rõ những thể trượt, những bất tịnh của chúng. Rồi cũng nên tiến hành đề mục về hơi thở để đạt các định cần thiết, quán chiếu thân thọ tâm pháp, để thấy rõ thực tướng vô thường, vô ngã và đúc khá của chúng, đạt tuệ nhãn, tuệ tri, tuệ giác, tuệ minh, giải quyết trọn vẹn vấn đề sanh tử, giải thoát tất cả mọi sầu bi khổ ưu não trên cuộc đời. Đức Phật dạy xong 3 điều, du sĩ Mahakassapa trở thành tỳ khưu. Đây là sự thọ giới được gọi là thọ giới tỳ khưu bằng giáo huấn, đặc biệt duy nhất trong giáo hội của Đức Tôn Sư, là bậc vốn có trí hạnh đầy đủ. Nghe xong tức hiểu, Mahakassapa ôm chân bụi Đức Thế Tôn vô cùng cảm kích. Đức Phật chợt mỉm cười nói rằng: tấm ngoại y của ông không rõ bằng chất liệu gì mà mềm mát, ấm áp và êm dịu đến thế. Mahakassapa là bậc trí, ông hiểu là Đức Thế Tôn lại quở trách nhẹ nhàng, tinh tế khi ông đã sử dụng Sangati bằng loại tơ tằm cực mịn, không tương hợp với những sa môn sơ cơ đang tu tập với đề mục niệm thân. Thế rồi ông xin dâng cúng Sanghati đắp giấy lên Đức Phật. Người đã diệt tận mọi nhiễm ô, đội lấy Sanghati tầm thường của Ngài. Đức Phật lại bi mẫn tứ giáo rằng: Này Mahakassapa, ông hoàn toàn hiểu ý của Như Lai. Cái hạnh sáng rỡ ông trong giáo pháp này chính là bậc thánh vô dục, đầu đà khổ hạnh, nhưng lưu ý là đừng rơi vào cực đoan. 7 hôm sau, trước mùa an cư mấy ngày, do nhiệt tinh, tâm tinh cần tu tập, Mahakassapa đắc đạo quả A-la-hán, luôn cả tuệ phân tích và thần thông. Quả thật là một thành tựu hy hữu của một nhân vật kiệt xuất. Nên hôm kia, trước đầy đủ chư vị tôn túc trưởng lão và mấy ngàn tỳ khưu, Đức Phật trân trọng giới thiệu Mahakassapa. Đây là một vị tỳ khưu cũng được sinh ra từ miệng của Như Lai, từ giáo pháp của Như Lai, là một đệ tử ưu tú, là một đệ tử cao quý. Mahakassapa sẽ là một tỳ khưu đệ nhất về khổ hạnh đầu đà, rồi còn giáo hóa cho mọi người về một đời sống tri túc và thiểu dục nữa. Lời tuyên bố của Đức Phật thế là đã xác định được địa vị ưu thắng đệ nhất về khổ hạnh đầu đà của Ngài Mahakassapa trong lòng giáo hội và đại chúng. Khi nghe chuyện về hai vợ chồng hy hữu 12 năm thủ túc sống trong sạch bên nhau, rồi còn dễ dàng rũ bỏ tài sản cự phú, nên hội chúng cứ xôn xao bàn tán mãi, không rõ do nhân gì duyên gì từ kiếp trước. Đức Phật lại phải vén mở bức màn quá khứ, kể cho hội chúng biết rằng họ đã từng tu tập từ rất lâu xa, đã từng thực hành 10 ba la mật. Tuy không bằng Sariputta và Moggallana, nhưng cũng đã trải qua nhiều vị chánh đẳng giác.
Đặc biệt một kiếp nọ, Mahakassapa làm vua có tên là Nandaraja Padakapilani làm hoàng hậu. Cả hai đều có đức tin trong sạch với thiện pháp. Vào thời không có Phật toàn giác ra đời, đức vua và hoàng hậu đã hộ độ 4 món vật dụng cho 500 vị độc giác đầy đủ, hỷ mãn cho đến khi các ngài an nhập niết bàn, với lời nguyện đạo quả bất tử. Kiếp ấy, sau khi truyền ngôi vị cho hoàng tử, cả hai khoác áo đạo sĩ vào Tuyết Sơn sống đời khổ hạnh độc cư, lâm chung đắc định, hóa sanh phạm thiên giới. Sở dĩ cả hai đều chán ghét ngũ dục là vì họ vừa ở cõi phạm thiên hạ sanh, tâm nhàm chán, viễn ly dục lạc của định sắc giới còn ảnh hưởng rất mạnh đến kiếp này. Còn chuyện tượng nữ thần bằng vàng lại được gặp mỹ nhân giống hệt. Các bậc có trí tự hiểu rằng họ đã nhiều kiếp vợ chồng, nhiều kiếp cùng tạo trữ ba la mật, thì hình ảnh dung sắc của người vợ mỹ miều đức hạnh không lúc nào là không hiện rõ từng đường nét một trong tâm trí của chàng thanh niên Pipali.